Xin chào quý anh chị. Quý anh chị chọn một chiếc xe Volvo XC60 thì luôn thắc mắc rằng XC60 động cơ Hybrid B6 và động cơ Recharge Ultimate thì khác nhau gì, và nhìn bên ngoài thì nó sẽ có những điểm gì để mình nhận biết được. Thì trong video này Khanh sẽ giải đáp cho quý anh chị để quý anh chị có thể hiểu rõ hơn về xe Ultimate 2023 của XC60. Hôm nay cái showroom của bên Khanh thì giao xe khá nhiều. Giới thiệu sơ qua một vòng với quý anh chị. Đây là XC90, thì chiếc này là màu xám, nội thất nâu. Xe này là nhập khẩu của Thụy Điển nguyên chiếc. Còn kế đây là S90, phiên bản trục cơ sở dài thì nhập khẩu Malaysia. Đây cũng là một xe XC60 nhập khẩu Malaysia. Nó là xe 5 chỗ và XC90 là xe 7 chỗ. Thì đây là hai cái chiếc xe Khanh muốn giới thiệu với nhà mình. XC60 phiên bản Ultimate Recharge và XC60 phiên bản Ultimate Prime. Thì về màu sắc thì xe sẽ có màu trắng là chiếc xe bên đây là xe màu trắng, rồi màu đen. Ngoài ra thì nó còn màu xám Platinum Gray, là giống như cái chiếc xe XC90 đây màu xám Platinum Gray. Mình còn cái màu đỏ. Màu đỏ là cái chiếc xe bên ngoài đây. Màu đỏ, đây là xe màu đỏ nha. Màu đỏ thì nó chỉ ở trên phiên bản Ultimate Dark thôi. Và video so sánh giữa Ultimate Bright, Ultimate Dark và 3 phiên bản Volvo XC60 Ultimate Bright, Ultimate Dark cũng giống như Ultimate Recharge thì Khanh đã làm rồi. Thì bây giờ Khanh làm chi tiết lại cái xe Ultimate Bright và xe Recharge thì khác nhau điểm nào. Về giá bán thì quý anh chị có thể coi trên màn hình giúp dùm Khanh giá bán của Ultimate Bright và giá bán của Ultimate Recharge. Thì với hai cái giá bán nó lệch nhau khoảng gần 600 triệu, gần 600 triệu thì quý anh chị nên chọn xe nào và điểm khác nhau giữa hai xe như thế nào. Về phần đầu xe thì quý anh chị nhìn vào đầu xe không có sự khác biệt. Nếu mình để ý kỹ thì nó sẽ có một cái điểm khác biệt duy nhất. Đây là cái đèn cản. Đèn cản của phiên bản Ultimate Bright, Dark và Bright đều có, nhưng ở xe phiên bản Recharge thì nó không có cái đèn gầm ở phía dưới đây. Thì quý anh chị có thể nhận biết được là ở phía trong đây, ở phía trong nè, nó có một cái cây quạt tản nhiệt. Thì khi mà bố trí cây quạt tản nhiệt này thì cái đèn cản nó không có, gọi là mình không bố trí được. Trong khi đó ở vị trí này thì nó là kín hoàn toàn. Đó là sự khác nhau. Nó giải nhiệt cái bộ pin đó quý anh chị. Đây, nó ở đây nó là khe nè. Quý anh chị thấy không ạ? Thành ra vị trí này là kín luôn. Rồi, bên đây cũng vậy. Đây. Đó là một cái lưu ý dành cho các anh chị mà muốn so sánh và nhận biết nhanh ở phần đầu xe. Hồi nãy Khanh coi bên phải đúng không ạ? Thì đây Khanh cho quý anh chị coi bên phải của bản Ultimate nè, Ultimate Bright, Ultimate Dark thì nó kín luôn nè. Rồi, còn các chi tiết khác ở phần đầu xe thì nó giống nhau hoàn toàn. Về đầu xe của chúng ta sẽ có hệ thống đèn LED. Đèn LED này là đèn LED thích ứng, tức là khi gặp vật đối diện nó sẽ tự động cụp xuống, tự động tắt mở, rồi mở rộng ốc chiếu, vân vân. Đèn daylight hình búa Thor. Đây cũng thế. Y chang. Rồi lưới tản nhiệt cũng giống nhau. Lưới tản nhiệt dạng thác nước, rồi camera, logo, radar, vân vân. Đó là những chi tiết ở phần đầu xe để quý anh chị có thể nhận biết được là Ultimate Dark, Bright hay là Recharge. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiến đến cái phần bên hông. Thì đây chúng ta đã có thấy sự khác biệt giữa hai xe. Đây.
Ở phiên bản Ultimate Bright thì nó sử dụng cái bộ mâm đa chấu đây rồi, và hệ thống treo của nó đây độc lập đa điểm tay đòn kép, và các tràng treo của nó là bằng nhôm rất là to bản. Rồi qua đến cái bộ mâm của Ultimate Recharge thì quý anh chị nhìn thấy được là cái bộ mâm này á, có vẻ nó không được đẹp bằng, nhưng cái bộ mâm này nó thiết kế khí động học giúp cho cái chiếc xe điện đi quãng đường dài hơn và lực cản không khí thấp hơn. Đó là điểm gọi là khác biệt trên cái chiếc xe Recharge. Bởi vì xe phiên bản Recharge thì quý anh chị có thể đi được bằng chế độ thuần điện lên đến 86 km hoàn toàn thuần điện. Thì một cái chi tiết nho nhỏ này nó sẽ giúp cho chiếc xe đi dài hơn. Đó. Rồi, hệ thống treo cũng vậy. Treo đa điểm nè, tay đòn kép. Đa điểm tay đòn kép thì đối với một chiếc xe, khi mà quý anh chị nhìn đa điểm tay đòn kép nè. Đó. Thì đối với hệ thống treo đa điểm tay đòn kép này, khi mà quý anh chị có một cái dao động của chiếc xe thì nó chỉ có nhịp lên nhịp xuống nè, rồi nó không bị xô ngang. Đó là cái sự khác nhau giữa một cái chiếc xe khung gầm châu Âu và một chiếc xe khung gầm châu Á treo MacPherson. Nó chỉ có nhịp lên nhịp xuống, không bị xô ngang. Ngoài ra thì cái hệ thống treo này nó cũng giúp cho quý anh chị có một cái độ êm hơn so với lại cái xe MacPherson. Cũng giống như là chúng ta sẽ không bị cái âm thanh thốc của cái phuộc, tại vì cái phuộc nó bị nó sẽ triệt tiêu lực. Cái phuộc mà nó nhảy lên nó qua cái càng này nè, thì nó sẽ triệt tiêu lực đi, triệt tiêu âm thanh thốc vào cái khoang hầm máy, thành ra chúng ta ngồi bên trong thì nó sẽ êm hơn rất là nhiều. Một cái ưu điểm nữa của hệ thống này đó là cái bán kính quay vòng nó sẽ cho ra rất là nhỏ. Thành ra cái XC60 này quý anh chị có cua từ một mép lề bên đây qua một mép lề bên kia cực kỳ nhỏ ở một cái bán kính quay vòng rất là nhỏ nha. Rồi. Còn nhỏ như thế nào thì ghé Khanh trải nghiệm, Khanh sẽ cho quý anh chị thấy được là cái chiếc xe này nó linh hoạt và nó nhanh nhạy, cũng giống như nhỏ gọn như thế nào. Rồi. Về ngoại hình thì giống nhau. Rồi, hệ thống dẫn động của xe cả hai đều là all-wheel drive, tức là dẫn động 4 bánh toàn thời gian. Nhưng ở động cơ Hybrid B6 thì dẫn động 4 bánh toàn thời gian là chân sau nó là chạy bằng xăng luôn, và chân trước cũng chạy bằng xăng. Trong khi Recharge dẫn động 4 bánh toàn thời gian, chân trước là xăng và chân sau là cầu điện. Nó sẽ không có cái trục cắt đăng là ở dầm xe kéo từ trước ra sau. Chính vì vậy, nói về độ êm thì cái Recharge yên tĩnh tuyệt đối và cực kỳ êm. Nó sẽ triệt tiêu, bởi vì cái hệ thống cơ khí nó không có nhiều giống như cái xe dẫn động 2 cầu toàn thời gian bên đây. Chính vì lý do đó cái xe nó chạy, khi mà chạy bằng chế độ thuần điện hoặc chế độ hybrid thì cái Ultimate Recharge nó cho một cái không gian yên tĩnh, nó sẽ cho quý anh chị sự khác biệt hoàn toàn và một cảm giác lái hoàn toàn khác biệt. Và tại sao Khanh nói cảm giác lái hoàn toàn khác biệt? Bởi vì nó êm và nó mạnh. Ultimate Recharge có công suất 462 mã lực. Ultimate Bright, Ultimate Dark động cơ Hybrid B6 có công suất là 300 mã lực. Thì cái độ tăng tốc và độ mượt nó, quý anh chị nhìn thấy được qua cái con số này là nó sự khác biệt hoàn toàn. Và Khanh quên chia sẻ nữa, đó là tiêu hao nhiên liệu. Tất cả đều là động cơ 2.0 lít có công suất khác nhau rồi, nhưng tiêu hao nhiên liệu cũng khác nhau. Ở động cơ Recharge thì tiêu hao nhiên liệu trung bình của xe là 3 lít 100 km chạy. Còn ở động cơ Hybrid B6 thì tiêu hao nhiên liệu trung bình là 8 lít cho 100 km chạy ở đường hỗn hợp. Nếu quý anh chị đi đường nội đô thành phố thì nó rơi vào khoảng 10-11 lít. Còn nếu quý anh chị đi đường trường thì nó rơi vào con số 6 đến 7 lít cho 100 cây số. Đối với một chiếc xe dẫn động 2 cầu
toàn thời gian, và có động cơ hybrid, và có một cái cân nặng 2 tấn, thì con số này là con số tuyệt vời. Rồi, quý anh chị nhìn đến cái phần hông xe, thì hông xe nó không có sự khác biệt ngoài cái chi tiết là mâm xe, giống như lúc nãy Khanh có chia sẻ với nhà mình về chi tiết mâm xe. Đó. Rồi, nẹp chỉ chrome cũng giống nhau. Nẹp chỉ chrome bên đây cũng giống nhau. Nhưng ở đây nó lại cho chúng ta một cái chi tiết nho nhỏ, đó là chữ Recharge. Thì ở cái phiên bản Ultimate nó sẽ không có, Ultimate Bright, Ultimate Dark, nó sẽ không có cái chi tiết này. Còn các chi tiết khác ở tay nắm cửa, đây, tay nắm cửa giống nhau hoàn toàn. Gương chiếu hậu giống nhau hoàn toàn. Đây, gương chiếu hậu giống nhau hoàn toàn. Và gương chiếu hậu của Volvo tích hợp rất là nhiều công nghệ. LED báo rẽ trên gương nè. Và gương được thiết kế trên cái thân cửa, giúp cho cái điểm mù của trục A nó rất là nhỏ. Rồi, về phần mặt gương, đây, mặt gương của chúng ta thì sẽ có cảnh báo điểm mù nè. Rồi có một cái gương cầu ở bên mép bên đây nè, quý anh chị nhìn thấy không ạ? Đây, nó có một cái lằn ranh nè. Đó, lằn ranh gương cầu nè. Rồi cái phần mặt gương của chúng ta sẽ chống chói tự động. Rồi mặt gương của chúng ta sẽ có sấy mặt gương. Rồi mặt gương của chúng ta sẽ lật mặt gương khi da. Rồi chúng ta sẽ có thêm một cái camera 360 độ ở phía dưới đây. Và cảnh báo điểm mù này nó sẽ khác với lại cảnh báo điểm mù ở những chiếc xe chỉ có cảnh báo, bởi vì đây là hệ thống cảnh báo điểm mù chủ động. Tại sao Khanh chia sẻ đây là hệ thống cảnh báo điểm mù chủ động? Bởi vì khi quý anh chị quẹo trái, quẹo phải mà có một chiếc xe cắt ngang, hệ thống cảnh báo điểm mù nó đã cảnh báo cho quý anh chị rồi. Nhưng trong trường hợp quý anh chị vẫn gọi là vô tình, mình gọi là không quan sát kỹ và mình đánh lái qua luôn, thì cái chiếc xe nó sẽ hơi giật cái vô lăng lại. Đó, để cho mình phải hiểu rằng là có một cái chiếc xe đang nguy hiểm đi tới. Đó, để người tài xế có một cái cân nhắc, một cái quyết định nó hay hơn. Trừ cái trường hợp quý anh chị chủ động xi nhanh phải thì cái chiếc xe nó sẽ không can thiệp. Đó là cái yếu tố khác biệt ở hệ thống cảnh báo điểm mù so với một chiếc xe là cảnh báo điểm mù chủ động và chỉ có cảnh báo thôi. Rồi. Về các chi tiết ở phía trên đây, các chi tiết ở đây thì nó cũng là viền chrome sáng, rồi gương ba ga mui ở trên đây cũng chrome sáng, rồi cửa sổ trời toàn cảnh. Bên đây cũng thế, giống nhau hoàn toàn. Đây, giống nhau hoàn toàn. Rồi, phần tay nắm cửa thì Khanh luôn chia sẻ với nhà mình là đối với Volvo thiết kế tay nắm cửa là 4 tay đều có thể mở, thì mình có thể đứng ở vị trí nào cũng có thể mở luôn. Đó, lóc cửa nè, mở lóc cửa ở vị trí tay phía sau luôn, giúp cho cái người sử dụng chúng ta thuận tiện hơn rất là nhiều. Rồi, đây là vị trí đổ xăng của chiếc xe Recharge. Đổ xăng, tức là xe điện vẫn còn động cơ xăng. Đây là vị trí đổ xăng nha. Rồi, mời quý anh chị tham khảo cái hệ thống treo phía sau. Đây là hệ thống treo sau. Treo sau là độc lập đa điểm tay đòn kép, giúp cho chiếc xe giống như lúc nãy Khanh có chia sẻ với nhà mình, nó chỉ có nhịp lên, nhịp xuống, nhịp lên, nhịp xuống. Rồi, bây giờ đây. Thì giống như lúc nãy Khanh có chia sẻ với nhà mình, cái chiếc xe của chúng ta treo độc lập đa điểm thì nó chỉ có nhịp lên nhịp xuống, thành ra người ngồi trên cái chiếc xe châu Âu sẽ không bị lắc ngang, và rất là khỏe khi đi những chuyến đi dài. Còn yếu tố gì thêm nữa, lát nữa Khanh sẽ chia sẻ thêm cho quý anh chị. Và lúc nãy Khanh cũng có chia sẻ là phiên bản Recharge. Đây, Recharge thì cái chân phía sau này nó là chân điện, chạy hoàn toàn bằng điện. Nó là chân điện và chạy hoàn toàn bằng điện luôn nha. Còn đối với cái xe B6 Hybrid thì chân của nó là sử dụng động cơ xăng, thành ra nó sẽ có một cái trục cắt đăng truyền ra sau. Rồi bây giờ mình sẽ đi đến cái phần đuôi xe để mình coi sự khác biệt ở điểm nào. Đây,
Đuôi xe thì gần như chúng ta sẽ không thấy được sự khác biệt. Các chi tiết viền chrome vẫn giống nhau, rồi các cảm biến cũng giống nhau, vẫn camera giống nhau, và đều có cốp điện giống nhau. Cốp điện giống nhau luôn. Rồi bên đây cũng thế. Đây các chi tiết viền chrome, viền chrome nè, các cảm biến nè. Ở phía sau chúng ta sẽ có 6 cảm biến, và ở đây cái logo nó sẽ khác là B6 AVKD. Rồi camera có đầy đủ. Đây là cốp sau của xe. Thì cái hệ thống phía sau của xe, ngoài cái cảm biến ra, nó còn có tính năng là tự động phanh khi gặp vật cản, sẽ giúp cho mình từ trong nhà ra một cách an toàn hơn ở rất là nhiều tình huống. Trong trường hợp mà quý anh chị từ trong nhà ra, vô tình có một chiếc xe máy, một người đi bộ, một em bé đi ngang, một chiếc xe máy đi tới, chiếc xe sẽ tự động phanh. Còn trong trường hợp quý anh chị cảm thấy ở phía sau của mình kiểm soát tốt, mình có thể chủ động tắt nó đi để không bị gọi là bất ngờ và không thích hệ thống can thiệp, mình có thể chủ động tắt nó đi. Đó là những cái cách mà quý anh chị có thể điều khiển và vận hành cái chiếc xe nó tốt nhất và theo sở thích của quý anh chị. Rồi bây giờ Khanh sẽ cho nhà mình coi cái phần cốp sau. Cốp sau thì nó bố trí giống nhau hoàn toàn. Đây là một cái lưới nè, rồi đây một cái điện 12V nè, rồi cái bộ thảm nè. Rồi bây giờ Khanh sẽ mở cái phần phía dưới đây cho nhà mình xem. Thì chúng ta sẽ thấy bánh xe dự phòng. Rồi ở phía dưới bánh xe dự phòng, đây ngay vị trí này, nó là cái bình ắc quy á quý anh chị. Cái bình ắc quy 12V đó. Rồi con đội có đầy đủ nha. Rồi các xe châu Âu thì giống như Khanh thường chia sẻ, ở đây nó có một cái lưới. Cái lưới này, đây cái lưới nè, thì nó sẽ móc vào các cái vị trí đây, để trong trường hợp mà quý anh chị có nuôi chó mèo á, thì chúng ta muốn để chó mèo lên xe, thì khi quý anh chị đi đường dài chạy tốc độ cao mà chúng ta phanh á, thì chó mèo nó không bị văng ra trước. Đây là những cái yếu tố thiết kế rất là nhân văn cho cả con người và cả những con vật. Rồi cốp phía sau thì chúng ta sẽ có hai cái vị trí đóng cốp là đóng thôi, và đóng cốp lóc cửa luôn, để chúng ta không phải thao tác phiền phức là thay vì các xe châu Á chúng ta không có nút đóng cốp và lóc luôn, là chúng ta phải móc cái chiếc chìa khóa ra và bấm lại một lần nữa, thì cái này nó sẽ kế tiện hơn. Rồi qua đến cái xe recharge. Đây recharge thì Khanh có muốn chia sẻ với nhà mình, nó cũng thiết kế y như vậy luôn đây. Rồi đây là cái bộ sạc tại nhà đi theo xe. Thì cái bộ sạc này có công suất là 3.5 kW. Đây 3.5 kW, không biết qua điện thoại quý anh chị thấy không ạ? Nó là 3.5 kW và ampere của nó là 16 ampere. Output của nó là 220V. Rồi với bộ sạc này thì quý anh chị có thể sạc đầy cái bộ pin rơi vào 5 tiếng đồng hồ. Quý anh chị có thể sạc đầy pin 5 tiếng đồng hồ tại điện 220V tại nhà nha. Rồi tại nhà luôn, không cần trạm sạc đâu. Thành ra là quý anh chị nếu mà mình chu kỳ có bán kính một ngày quý anh chị đi rơi vào khoảng 80 km, xung quanh khoảng đó, thì quý anh chị gần như chạy thuần điện 100% trên cái chiếc xe recharge này. Và quý anh chị sẽ không tốn một giọt xăng nào trong một tháng. Thành ra cái bình xăng của quý anh chị đổ xăng vào, thì có nhiều anh chị hỏi Khanh là chiếc xe này hao xăng bao nhiêu. Thì đối với Khanh á, là theo như nhà công bố sản xuất người ta chia sẻ thì nó khoảng đâu 1.8 thôi, nhưng mà thực tế chạy thì nó sẽ trung bình khoảng 3 lít cho 100 cây số. Còn cái này nó còn tùy thuộc vô điều kiện của từng anh chị. Khanh ví dụ giống như lúc nãy thì có một số anh chị là có thể sạc điện tại nhà bằng ban đêm và bán kính di chuyển của mình rơi vào khoảng 80 km thôi, thì Khanh đảm bảo là cái bình xăng nó còn nguyên cả tháng, không tốn một giọt nào luôn. Thì coi như quý anh chị xài ấy, là nó không phải là 3 lít 100 cây nữa, mà trung bình chúng ta đi là gần như là 3.000 km là chúng ta chỉ đi thuần điện hoàn toàn. Có một anh khách có chia sẻ với Khanh là ban đêm anh sạc điện cái chiếc xe XC90 tại nhà bản recharge, và đi vào công ty thì ảnh cũng có sạc điện luôn. Mà một ngày di chuyển của ảnh
thì nó lanh quanh khoảng đâu 120 km. Thì một tháng ảnh chỉ có tốn 600.000 tiền xăng thôi. Một con số cực kỳ bất ngờ cho một chiếc xe to, đúng không ạ? Và có một điều Khanh muốn chia sẻ với nhà mình nữa, đó là bộ pin. Nếu quý anh chị hỏi Khanh là chiếc xe này bộ pin thay thế bao nhiêu, thì Khanh phải hỏi lại quý anh chị rằng quý anh chị sử dụng xe này có trên 10 năm hay không. Bởi vì bộ pin nó đã bảo hành 8 năm rồi. Nếu quý anh chị đang suy nghĩ câu chuyện xài chiếc xe này trên 10 năm, chúng ta hãy cân nhắc điều này. Và chiếc xe điện Recharge được bảo hành bộ pin 8 năm. Và sau 8 năm đó thì bộ pin vẫn còn tiếp tục, và trung bình bộ pin nó sẽ có tuổi thọ khoảng tầm 12 đến 15 năm. Đó là những cái chia sẻ của Khanh. Và chi phí thay bộ pin này chúng ta có thể thay từng cell pin nhỏ rất là rẻ, chứ không phải thay cả bộ pin đâu. Rồi, các xe Volvo Khanh xin phép chia sẻ lại là chúng ta bảo dưỡng là chu kỳ 10.000 km. Và chu kỳ 10.000 km, quý anh chị có thể coi trên màn hình cái chi phí bảo dưỡng của Khanh đưa lên. Với cái chi phí bảo dưỡng này, Khanh cam kết với quý anh chị rằng xài cái chiếc xe Volvo 10.000 cây chúng ta đi bảo dưỡng một lần thì chi phí tổng 10.000 cây rẻ hơn một chiếc xe phổ thông Toyota, Mazda, Honda, rẻ hơn một chiếc xe phổ thông luôn nha. Tại vì 5.000 cây thì chúng ta chỉ tốn ở cấp, Khanh ví dụ cấp 70.000 thì nó sẽ tốn là 3 triệu đúng không ạ? Thì chia ra cấp 65.000, mỗi 5.000 cây chúng ta tốn có 1,5 triệu à, cực kỳ rẻ. Rồi lên đến cấp 80.000 thì quý anh chị coi đi, nó chỉ có 9 triệu thôi. Thì chia ra đến cấp 85.000 thì quý anh chị chỉ có tốn là nhiêu? 4,5 triệu. Rồi, nói hơi nhiều thì chi tiết thì quý anh chị có thể chia sẻ với Khanh qua số điện thoại 0788 555 444. Khanh sẽ giải đáp các chi tiết rõ hơn về chiếc xe này khi quý anh chị mua xe. Hỏi về tư vấn mua xe, Khanh sẽ đáp rõ hơn. Rồi, một cái khác biệt đó là cái chiếc xe này của mình, bình ắc quy đây, chai bả lớp, rồi cái bơm. Nhưng tại chiếc xe này thì nó sẽ không có bánh xe dự phòng. Không có bánh xe dự phòng thì chúng ta xử lý như thế nào ạ? Có cái bơm. Và vá vỏ như thế nào ạ? Khanh có một cái video về vá vỏ nhanh, và chúng ta chỉ cần 10 phút là chúng ta đã vá được cái vỏ. Và cái miếng vá này là quý anh chị tự vá luôn, chỉ cần 10 phút thôi, không cần gỡ vỏ ra, không cần gỡ vỏ xe luôn. Và cái độ bền của miếng vá bằng độ bền của cái vỏ. Đến lúc quý anh chị quăng bỏ cái vỏ luôn, cái vỏ của chúng ta vá bằng miếng vá của Khanh cũng không bị xì, cũng không bị mọt. Rất là hay. Tại sao mà Khanh không muốn vá theo kiểu vá ép gỡ cái bánh xe ra thì nó cũng có nguyên nhân. Đầu tiên, khi mà gỡ bánh xe ra thì cái người vá vỏ xe đôi khi họ làm chày cái phần mâm. Cái thứ hai, các con ốc họ siết vào thì đôi khi không chuẩn, nó làm tét con ốc hoặc là hư răng. Khanh không nói tất cả, nhưng mà Khanh đã gặp rồi. Chày mâm và tét ốc là chuyện bình thường rồi. Và cái thứ ba là khi mở cái vỏ xe ra và gắn cái vỏ xe lại thì rất ít chỗ có cân mâm lại. Tại sao mà phải cân mâm? Cân mâm là gì? Thì quý anh chị sẽ nhìn thấy ở trong cái bộ mâm của chúng ta sẽ có những cái miếng dán ở phía trong á. Những cái miếng dán đó là những cái miếng dán cân bằng mâm. Thì tại sao mà phải có miếng đó? Tại vì cái mâm của chúng ta nhìn nó tròn nhưng nó không đều. Và khi mà quay tốc độ cao vài ngàn vòng một phút thì nó sẽ bị rung. Dẫn đến câu chuyện là chúng ta lái tốc độ cao của xe chúng ta sẽ bị rung. Rung đôi khi là nó gắn vào không đúng á, thì nó còn bị xỉa nữa. Thì muôn vàn lý do như vậy thì tại sao chúng ta không giá nhanh 10 phút là xong, không phụ thuộc bất kỳ ai luôn. Và có cái bơm chúng ta bơm lên liền luôn. Rồi, đây là phần phía sau nha. Rồi bây giờ chúng ta tiến đến bên hông bên trái. Hông bên trái thì Khanh muốn chia sẻ với nhà mình. Đây, chúng ta có thể nhìn vào cái phần má vè ở đây. Và có cái vị trí cắm sạc bằng điện 220V này. Cắm sạc bằng điện 220V. Điện 220V này quý anh chị sạc tại nhà. Trong trường hợp
điện 220V này mà quý anh chị quên cắm sạc thì chúng ta vẫn còn có động cơ xăng. Đây là động cơ, đây là động cơ xăng của xe. Động cơ xăng nó vẫn xài bình thường, nó vẫn vận hành chiếc xe bình thường. Như vậy chúng ta sẽ xài một chiếc xe điện mà không bị phụ thuộc vào trạm sạc, và chúng ta sử dụng một chiếc xe điện êm như một chiếc xe điện, chi phí giống như một chiếc xe điện, và chúng ta đi được quãng đường dài giống như một chiếc xe xăng, thông dụng giống như một chiếc xe xăng. Như vậy chiếc xe này quý anh chị cảm thấy nó có hay không ạ? Và cái con số mà quý anh chị trải nghiệm cái chiếc xe này so với lại chiếc hybrid lệch nhau gần 600 triệu thì chúng ta có đáng bỏ ra hay không? Thì cái này Khanh đã giải đáp rồi. Câu hỏi cuối cùng còn lại là quyền quyết định ở anh chị. Nếu mà mình thích về công nghệ, hãy chọn chiếc xe này. Nó sẽ cho quý anh chị nhiều cái cảm giác khác lạ. Rồi, còn nếu mà quý anh chị truyền thống thì đây là một chiếc xe rất là truyền thống và nó là hybrid luôn. Rồi, các cái chi tiết ở nắp capo thì nó được hoàn thiện bằng nhôm nha. Đây là hợp kim nhôm, nó không cần các ron chỉ đâu. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiến đến cái phần nội thất. Đây, nội thất thì sẽ có hai màu cho quý anh chị tùy chọn cho Recharge Ultimate và Ultimate Bright luôn. Tức là chúng ta sẽ có màu nâu cà phê. Đây là màu nâu cà phê. Nâu cà phê. Còn một màu nữa đó là màu vàng da bò. Thì quý anh chị có thể coi trên màn hình của Khanh có để cái ghế màu vàng da bò đó. Đây là phong cách vàng amber, hoặc là chúng ta thích màu nâu, tùy theo quý anh chị lựa chọn. Rồi, có một chi tiết lúc nãy Khanh muốn nhấn mạnh với quý anh chị là cái sàn xe nó bằng pin. Chính vì lý do này thành ra vị trí trung tâm chỗ này nó sẽ không bố trí cái cửa gió, mà nó chỉ có cửa gió ở trụ B thôi. Đây, cửa gió trụ B. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ qua đến cái ghế sau của chiếc xe này. Đây, ghế sau của chiếc xe này thì chúng ta sẽ có cửa gió trụ B và cửa gió ở ngay vị trí này. Thì cái chiếc xe Recharge nó thiếu đi cái cửa gió ở trung tâm, nhưng Khanh đảm bảo với quý anh chị rằng độ hiệu quả làm lạnh thì nó cũng vẫn như nhau thôi. Còn quý anh chị thích về độ thẩm mỹ, ok, Khanh vẫn có thể hỗ trợ cho quý anh chị theo cái kiểu thẩm mỹ này. Nó không phải là một điều to lớn để quý anh chị phải quá bận tâm nha. Đây là nội thất, cũng là nội thất nâu. Nội thất nâu thì được quý anh chị tùy chọn nhiều nhất. Còn nội thất vàng thì cái số lượng quý anh chị chọn nó ít hơn. Ngoài ra cái ghế chúng ta thì nhà sản xuất họ thiết kế rất là nhiều cái chi tiết này. Đây, chúng ta có thể gặp lại thành một cái ghế trẻ em để quý anh chị có thể chở bé và quan sát bé tốt hơn bằng cái gương hậu trong xe. Cũng giống như là khi mà bé ngồi ở phía sau đây, cái cọng dây đai an toàn nó không có khứa vào cổ của bé. Đó là những chi tiết rất là nhân văn. Và Khanh có muốn chia sẻ với quý anh chị luôn là dây đai an toàn của Volvo, tất 4 cái ghế của mình là dây đai an toàn điện. Dây đai an toàn điện là khi nó phát hiện quý anh chị bị hẫng người lên khi qua những cái G, hoặc là quý anh chị có bất kỳ cái sự cố nào đó mà làm cho cái người mình hẫng lên, thì dây đai an toàn nó sẽ rút lại và nó sẽ giúp cho người mình bám sát vào cái phần ghế. Đó là những cái chi tiết nhân văn trên một chiếc xe. Đóng cửa rất là chắc đúng không ạ? Và quý anh chị có thể rồi chúng ta sẽ đi đến cái cửa trước. Đây, cửa trước nó vẫn là phong cách màu nâu cà phê đúng không ạ? Còn quý anh chị muốn phong cách màu vàng da bò thì giống như lúc nãy Khanh có chia sẻ là cái ghế của mình sẽ màu vàng da bò. Lo Power Weekend. Còn phần nội thất ở phía trước thì không có sự khác biệt. Các tính năng vận hành cũng giống như chức năng an toàn thì giống nhau hoàn toàn, không có sự khác biệt. Đây, Khanh đóng cốp xuống này. Giống nhau hoàn toàn luôn. Cụm đồng hồ cũng giống nhau, màn hình trung tâm cũng giống nhau. Và đối với quý anh chị mua xe của Khanh thì Khanh vẫn có cái, nếu quý anh chị đang xài điện thoại Android thì Khanh vẫn có cái kết nối Android cho quý anh chị. Kết nối Android Auto không dây.
đó, để quý anh chị có nhiều cái trải nghiệm hơn với cái điện thoại cá nhân của mình. Rồi đây là cái phần gọi là vị trí trung tâm con ngựa nè, chúng ta có thêm một cái sạc không dây. Đó. Và cái ghế ở phiên bản 2023 này thì nó là chất liệu da Nappa rồi. Nappa 4 ghế, ở phía sau cũng là da Nappa luôn. Và có một cái rất là hay là nó có tính năng làm mát, cũng giống như là sấy lưng ghế, giúp cho chúng ta có cái nhiều cái trải nghiệm hơn trên chiếc xe một cách thú vị hơn. Tức là cái lưng ghế của chúng ta khi đi mùa nắng thì chúng ta sẽ thổi cái máy lạnh vào, mình sẽ không bị chảy mồ hôi phần lưng ghế. Còn chúng ta đi những cái nơi mà có không khí lạnh á, thì chúng ta sẽ sấy giúp cho mình ấm áp hơn khi vào xe. Rồi đây là cái chiếc xe gọi là Ultimate 2023. Đó, đây cái bộ ghế này là một cái sự nâng cấp rất là đáng giá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua đến cái xe Recharge, coi hàng ghế trước như thế nào. Đây, hàng ghế trước của Recharge cũng y như cái phiên bản Ultimate Ride lúc nãy quý anh chị mới vừa tham khảo. Thì chúng ta cũng có hai sự tùy chọn nội thất, đó là màu nâu cà phê này và màu vàng da bò. Màu vàng da bò thì Khanh để trên màn hình, quý anh chị có thể coi giúp dùm Khanh. Và ghế này nó cũng có tính năng làm mát, sấy lưng ghế. Và chất liệu của nó là da Nappa để cho mình có cái cảm giác nó êm hơn, nó mịn hơn rất là nhiều. Rồi đây, sạc không dây, cần số pha lê. Và cái chiếc xe của chúng ta thì cái giao diện màn hình nó cũng giống y như là cái chiếc xe kia, nhưng nó sẽ có một cái điểm khác một tí. Đó là ở cái chiếc xe Recharge thì nó sẽ có cái cụm bên phải, nó là battery range, tức là quãng đường đi được với cái bằng pin. Nó sẽ khác một tí, một số thông tin thôi, còn các chi tiết nó khác, nó vẫn giống nhau. Và chiếc xe này cũng vậy, thì cái giao diện màn hình ở trung tâm đây, giao diện màn hình trung tâm thì nó cũng giống như cái giao diện của chiếc xe này thôi. Giống như giao diện thì chúng ta có thể làm mát và sấy ở vị trí này nè. Rồi xe thì Apple CarPlay có sẵn đúng không ạ? Chúng ta xài iPhone thì bình thường. Còn nếu quý anh chị xài điện thoại Android thì muốn cái kết nối Android Auto, và Khanh có thể chia sẻ cho mình một cái kết nối Android Auto, và Android Auto là không dây nha. Rồi đây là cái phần nội thất của hai xe. Thì lúc nãy cái xe Recharge của quý anh chị sẽ có cái má vè bên phải đúng không ạ? Còn xe này thì sẽ không có phần má vè. Đó. Ok, chúng ta sẽ nhìn lại tổng thể các xe. Rồi một cái video nho nhỏ Khanh muốn gửi đến cho quý anh chị để quý anh chị có thể tự phân biệt được xe Ultimate Recharge khác gì với xe Ultimate Ride ở những điểm nào, và quý anh chị nên chọn xe phiên bản nào thì câu trả lời Khanh đã chia sẻ cho quý anh chị rồi. Còn quyền quyết định còn lại là ở quý anh chị. Cảm ơn nhà mình luôn quan tâm theo dõi các video của Khanh. Mong rằng cái video này sẽ mang lại nhiều cái trải nghiệm thú vị, giúp cho quý anh chị chọn một chiếc xe hợp lý hơn với túi tiền, cũng như hợp lý hơn với phong cách của mình. Mọi chi tiết Khanh sẽ giải đáp cho quý anh chị qua số điện thoại 0788 555 444. Xin chào và xin hẹn gặp lại.